cũng thay bé cũng chơi cho mang chơi là cho họ nó phải cũng chơi cho thế à mà nè đây nữa còn mà sáng chỗ giờ mà khẩn cho ha phải rồi mà sẵn tổ ha mà còn tổ ra sai mất rồi nó sẽ ra
ก็อยู่นั่นเกี่ยวก็ติดเขาก็มาต่อที่เกี่ยวอยู่นั่นตู้ของนั่นตัวเท่านั้นก็หนุนเจอก็คงดีเนาะโอ้ยถึงรอบกระเป๋าnó tỏ à? Đó là gì? Đó thì có tỏ được. Ồ, là tao hiểu rồi chả. Tao luôn cây đó. Tốt ta là